Tiểu thơ, thuyền sắp vào biển Ô Qua rồi đó. Thưa tiểu thơ. Sao? Thuyền sắp vào biển Ô Qua rồi à? Dạ. Và đốc quan sẽ cho thuyền cập bến vào sáng mai. Kim Liên. Dạ. Kim Liên ơi, nếu một ngày nào đó không may con tàu lá lai xui khiến cho chị em mình phải xa nhau. Không, không có ngày đó đâu tiểu thơ. Em nói thiệt, dẫu lão trời già trai nghiệt có chơi thăm, em cũng quyết nắm giặt áo tiểu thơ đeo đuổi cho tới cùng. Nói cho cùng mà nghe, nếu vạn bất đắc dĩ mà tiểu thơ có mệnh ai chung, Kim Liên em cũng quyết theo người về âm cung. Dẫu phận tôi đòi cùng vẹn thủy toàn chung, không thể nào xa nhau. Em ơi em đừng quán sợ, phải dương lên thoa kiếp thôi đòi. Ơi, biết đến chừng nào đã có lòng chi bao, thấy em lòng lấy vào sang đầu đôi dương miễn nữ hoàng, cùng quân dương ngữ giữa thiệu đàng. Được sống trong cung vàng điện ngọc, lấy vua làm chồng kế cũng vui vui. Kim Liên ơi, ta không sao ngủ được. Em có thấy gì không? Biển đêm nay thật xanh, trời đêm nay thật trong, trăng đêm nay thật đẹp. Đêm nay ta thấy ánh trăng đẹp tuyệt vời, lòng ta bỗng yêu tha thiết cuộc đời. Tiểu thơ, tiểu thơ, tiểu thơ đừng làm em sợ mà tiểu thơ. Kim Liên. Dạ. Kim Liên ơi, có gì đâu mà em lo sợ. Kim Liên ơi, đêm nay chỉ muốn cùng em trắng canh tâm sự. Dẫu mai đây đường đời có biển dâu thay đổi, chị xin em hiểu mà thương, chị đừng hờn trách chị. Kim Liên ơi, có những tâm sự trái ngang lời không tiện nói, nhưng hôm nay chỉ muốn quỳ trước em để ân cần trao gửi. Giờ con thuyền nhỏ băng mình trong bão tố phong ba, ôi ngôn ngang đỡ nước tình nhà, lòng riêng nhưng xót xa. Những lời chị nói hôm nay sẽ làm lay động cả tâm tư và cảm thể. Chiếc áo bào này nào đâu phải dành riêng cho chị, mà đây là áo của hoàng hậu xứ Ô Qua. Ở nơi đó không ai chào đón một nguyệt nha, mà người ta chỉ trông chờ một nhan sắc. Kim Liên tí thơ, em của chị cũng là một trang quốc sắc, cũng qua nhường nguyệt thẹn kém gì ai.
Nếu em khoác áo này và đường bể bước lên ngay, thiên hạ sẽ cúi đầu tôn xưng hoàng hậu. Tiểu thơ, tiểu thơ ơi, trong chúng ta nào ai ước mơ chi một địa vị vương phi hay hoàng hậu? Chẳng qua nước non đang hồi đảo điên nghiêng ngửa, nên phận thuyền quyên mới kề vai gánh vác nợ sân hà. Kim Liên, thuyền cập bến nô qua là dính biệt quê nhà, ngoảnh lại quê chập trùng mây trắng, nước biếc gợi màu gợi nhớ gợi thương. Từ đâu sấm đồng chớp văng cho ta ngậm tuổi nuốt hờn về phiên, ngổn ngang trăm mối u phiền gầm nhung đâu dễ lãng quên nỗi sầu. Vĩnh viễn mang nỗi sầu lìa quê xa xứ, nhưng xuyên lòng chỉ như tơ giò trăm môi, nỗi lo nắng lạ mưa xa làm cho dốc liễu héo gầy, nỗi thương cha già hoang sớm quạnh hiu, nỗi nhớ không nguôi người đã vào thiên cầu, nỗi hận trong lòng đã không vẹn chữ trung trinh. Dân tiếng chàng hỏi có hay, vì ai xui khiến cho nên nỗi này. Tiểu thơ ơi, em đã vô tình gửi lại cho tiểu thơ một nỗi buồn bất tận, ghi lại trong lòng nỗi hận không. Làm bất cứ việc gì để cho quay qua nỗi sầu của tiểu thơ. Kim Liên, tiểu thơ, Kim Liên ơi, em hứa với chị là em sẽ làm bất cứ chuyện gì, phải không em? Phải không em? Dạ. Kim Liên ơi, nghĩa cử của em vô cùng cao quý, trọn kiếp này chỉ xin quy đầu khấm tạ. Tiểu thư, em thấy dạ biển không qua. Kim Liên, dạ em hãy vào trong lo sửa soạn. Tiểu thư, đi đi em. Đi đi em. Tiểu thư, tại sức để thay chị, em cũng hiểu nỗi lòng trái ngang của chị mà sẵn sàng tha thứ. Hãy tha lỗi cho chị.